Wow, hôm nay sao cái slide của mình nhìn nó rối quá vậy? Vì chúng ta sẽ nói về chủ đề các cái lỗi trong triển khai ERP. Thường khi chúng ta mắc lỗi thì sẽ tạo ra những cái rắc rối và lộn xộn trong một tổ chức. Mình dùng chữ fundamental ở đây, dịch ra căn bản trong tiếng Việt nó không có đúng bản chất của nó lắm, tại vì khi mà chúng ta mắc những cái lỗi này nó sẽ dẫn đến vô vàn những cái sai lầm khác trong dự án của chúng ta. Và thường dẫn đến 3 thứ, đó là thứ nhất là dự án bị kéo dài hơn dự kiến, thứ hai là giá vốn sẽ bị tăng lên, đúng không? Khi mà chúng ta kéo dài ra thì chúng ta phải tốn thêm nhiều chi phí đi kèm. Và cuối cùng là có thể làm cho cả dự án bị thất bại, có nghĩa là cái hệ thống ERP chúng ta vừa triển khai không được sử dụng. Hôm nay cũng là cơ hội để, nữ chia sẻ một chút các cái kinh nghiệm trong hơn 10 năm trong nghề vừa rồi. Thì thường thường những cái lỗi này chúng ta sẽ ít được nghe đến, tại vì đây là vấn đề nội bộ của các công ty, đâu có ai mà tự nhiên đem đi, khoe lỗi của mình cho người khác biết. Thì đây những cái lỗi này cũng là những cái lỗi mà do kinh nghiệm cá nhân mình rút ra và phân loại nó theo như vậy ha. Nếu mà các bạn nói chuyện với các cái, nhà tư vấn khác, họ sẽ phân loại nó và gọi nó với những cái tên khác nhau, nhưng mà đây chỉ là theo kinh nghiệm cá nhân của mình thôi. Thì chúng nó là gì nào? Ở đây có 5 loại lỗi căn bản, đó là insufficient commitment, wrong timing, lack of expertise, fail to address requirement gaps, rushing evaluation và selection. Viết tiếng Anh cho nó sát nghĩa, bây giờ mình sẽ giải thích vào từng trường hợp ha. Thứ nhất, commitment ở đây nó được hiểu là sự cam kết quyết tâm đồng lòng và quan trọng nhất là phải đến từ ban quản lý và những người đứng đầu trong một công ty hay một tổ chức. Nếu mà chúng ta có được sự quyết tâm từ những người đứng đầu thì cái việc mà họ sẽ truyền lại cái năng lượng này cho những cấp dưới của mình thì nó sẽ dễ thôi. Cấp dưới thì dễ dễ hơn là khi mà chúng ta không có sự quyết tâm từ những người đứng đầu. Thì mình có một số ví dụ như là có một công ty kia là chỉ có một cái CEO mới về là muốn thay đổi cái hệ thống ERP cũ hơn 20 năm của công ty rồi. Tất cả những cái general manager khác trong công ty không muốn thay đổi cái hệ thống này vì, giá, nói chung là chỉ là vì chi phí thôi, họ không muốn tốn chi phí vào một cái hệ thống mới. Thì công ty đã hoạt động hơn 20 năm rồi thì họ không thấy được cái vấn đề tại sao là cái người CEO mới này muốn, thay đổi hệ thống. Thì chính vì những cái general manager này làm ảnh hưởng đến tất cả các nhân viên bên dưới là họ cũng có cái thái độ là họ không muốn thay đổi. Và cái người duy nhất muốn thay đổi trong công ty lúc đó là CEO và sau đó là CFO mới về. Thì khi mà làm việc trong những cái dự án này chúng ta sẽ rất là mệt mỏi về vấn đề con người ha. Cái lỗi thứ hai đó là thời điểm. Ờ, thời điểm ở đây thì mình có hai thứ ha, trong một dự án triển khai ERP thì mình sẽ có là cái giai đoạn mà triển khai, đó là những cái tháng hay là những cái năm mà trước khi chúng ta go live. Go live là cái ngày đầu tiên mà chúng ta bắt đầu sử dụng hệ thống mới. Triển khai ERP là một cái dự án rất lớn, có thể nói là một trong những dự án lớn nhất của một công ty, tại vì nó ảnh hưởng đến tất cả các phòng ban trong công ty. Nếu mà chúng ta triển khai ERP trùng với các cái dự án lớn khác trong công ty, hoặc là đúng vào những cái dịp mà, cao điểm như là Tết hay là Noel, hay là đầu năm khi mà phòng tài chính phải đóng sổ cả năm và báo cáo thuế. Triển khai cái dự án của chúng ta vào những cái thời điểm này thì chắc chắn sẽ có vấn đề xảy ra. Mình có một cái ví dụ là một công ty quyết định triển khai hệ thống ERP cùng lúc tái cấu trúc công ty. Tái cấu trúc công ty là một cái dịp mà chúng ta phải tập trung hết năng lượng vào, cũng như hệ thống triển khai ERP và họ lại làm hai cái dự án trọng điểm này trong cùng một thời điểm. Thì các bạn thấy là năng lực nó bị phân tán ra, nhân lực thì bị, thay đổi liên tục và cả hai dự án này đều thất bại khủng khiếp. Thứ ba, expertise ở đây nó có thể đến từ hai người, đó là một chuyên gia ERP hay là một ERP owner. Chuyên gia ERP nó có thể là một, người tư vấn độc lập như là, công việc nữ hiện tại đang làm, hoặc là
một ERP owner là nhân viên ở trong công ty mà người này rất hiểu về hệ thống và phải hiểu rõ tất cả các cái quy trình và những cái, phần mềm hệ thống khác mà công ty đang dùng. Thì khi mà chúng ta không có một trong hai người này, có hai thì càng tốt. Khi mà chúng ta không có một trong hai cái người này theo xuyên suốt các cái dự án để ra những cái quyết định, về hệ thống thì nó sẽ gây ra nhiều cái rắc rối về sau này. Thì cái lỗi này nó cũng thường sẽ dẫn đến hai cái lỗi tiếp theo. Đó là thứ nhất, là chúng ta không biết giải quyết các cái khoảng cách về yêu cầu sao cho nó hợp lý. Thì trong các dự án triển khai ERP các bạn sẽ chắc chắn sẽ nghe đến cái thuật ngữ là requirement gap. Có nghĩa là yêu cầu của một doanh nghiệp tổ chức là như thế này, nhưng mà khả năng của một cái hệ thống ERP thì nó có như thế này thôi. Thì lúc nào nó cũng có một cái khoảng cách ở chính giữa thì người ta gọi nó là cái requirement gap. Thì cái việc mà chúng ta phải giải quyết cái requirement gap này sao cho nó hợp lý thì phụ thuộc rất nhiều vào kinh nghiệm. Thì thường thường cái kinh nghiệm này sẽ có được từ một cái ERP expert hay là một consultant, tại vì cái đó là cái công việc mà người ta làm rất là nhiều nên người ta có được kinh nghiệm từ rất nhiều dự án khác rồi. Thì người ta sẽ cho chúng ta lời khuyên, giải quyết những cái gaps này như thế nào cho nó hợp lý. Thì thường thường hướng giải quyết sẽ có 3 cách, là thứ nhất là chúng ta sẽ thay đổi yêu cầu hay là quy trình để cho phù hợp với khả năng của hệ thống. Thứ hai là chúng ta sẽ thay đổi hệ thống, trong tiếng Anh gọi là customizations, để cho nó phù hợp với quy trình của chúng ta. Và cách thứ ba là chúng ta sẽ dùng cả hai cách ở trên, là chúng ta sẽ thay đổi yêu cầu một tí và thay đổi hệ thống một tí thôi. Thì cái lỗi ở đây thường là các cái công ty là không làm gì hết. Đến lúc mà hệ thống vận hành rồi mới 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 thấy là những cái gap này nó lớn quá, nó không có thể bỏ qua được. Hoặc là họ đi theo cái hướng là over customization, có nghĩa là họ thay đổi cái hệ thống quá nhiều đi, đến mức mà nó không còn là đi theo cái hướng mà nó được thiết kế ban đầu nữa, thì nó sẽ phát sinh rất là nhiều vấn đề về sau. Và cuối cùng, khi mà chúng ta không có một cái ERP expert trong cái dự án thì chúng ta sẽ thường mắc cái lỗi là, ờ, chúng ta xem nhẹ cái bước đánh giá và lựa chọn. Đánh giá ở đây khi mà chúng ta có một cái expert thì chúng ta sẽ có giống như là sẽ có một cái quy trình đánh giá nó chuẩn chỉnh, là chúng ta phải xem demo, chúng ta phải, hỏi rất là nhiều câu hỏi và, đi, lấy thêm lời khuyên của những khách hàng trước, những người dùng trước của một hệ thống. Chứ, không chỉ là khi chúng ta không chỉ lựa một cái hệ thống ERP chỉ dựa trên giá ha, mình biết rất nhiều công ty chỉ quan tâm đến giá. Hoặc là giao diện khi mà chúng ta có đủ tiền thì chúng ta lại không hiểu hệ thống ERP hoạt động như thế nào, chúng ta cứ nhìn vào cái giao diện thấy cái nào đẹp đẹp chúng ta lựa. Cái trường hợp thứ ba là lựa chỉ qua người quen, là trường hợp này mình thấy cũng xảy ra rất nhiều luôn. Có nhiều cái, manager đó chỉ về propose với company là "Ôi, chúng ta hãy bắt đầu xài cái hệ thống ERP này đi." Chỉ vì lý do là cái người này có một người quen ở một cái công ty nào đó. Và cái trường hợp cuối cùng nghe nó hơi lạ nhưng mà nó sẽ bị, bởi những cái công ty mà nhà nước hay là những cái công ty mà phải có một cái quy trình đấu thầu rất là gắt gao ha. Đây là một ví dụ thật mà mình từng biết luôn. Là cái công ty này phải theo một cái quy trình đấu thầu, có nghĩa là họ chỉ đăng, cái yêu cầu của mình lên và các cái nhà thầu á là chỉ được phép trả lời bằng một cái proposal là viết ra thôi, họ viết ra rồi họ bỏ thêm một vài hình ảnh thôi. Và công ty chỉ được lựa nhà thầu dựa trên cái proposal này, họ không được quyền nói chuyện trước với người đấu thầu, không được quyền xem demo, không được quyền làm tất cả cái gì đó. Cái đó nó có thể đúng với một số cái trường hợp mua những cái thứ khác, nhưng với một hệ thống, một phần mềm mà các bạn cứ thử tưởng tượng đi, chúng ta lựa một hệ thống mà chúng ta không biết cái giao diện, cái cách navigation từ chỗ này qua chỗ kia, nó như thế nào mà không được hỏi câu hỏi nữa. Thì các bạn thấy là nghe thấy cái quy trình như vậy là đã biết cái dự án nó fail rồi. Bây giờ mình muốn chia sẻ với các bạn một cái case study giữa công ty
Lidl là một chuỗi siêu thị giảm giá rất là thành công ở châu Âu ha, xuất phát từ Đức và bây giờ có mặt khắp các nước ở châu Âu. Và cái dự án triển khai SAP cũng là cái phần mềm ERP lớn, mạnh và đắt nhất thế giới. Thì tại sao mình lựa cái case study này? Tại vì thứ nhất, cái case này nổi tiếng khắp thế giới tại vì cái giá trị của nó. Thứ hai, chính bản thân mình khi mà mình còn ở châu Âu thì mình cũng rất hay đi cái siêu thị này. Cái case này nó được nhiều người biết đến là tại vì nó thất bại đến mức mà, ờ, được rất là nhiều báo đài nói đến. Thì mình lựa cái case này để minh họa cho các bạn thấy là khi chúng ta quyết định triển khai một dự án ERP thì chúng ta đang đi vào một con đường rất là khó khăn gập ghềnh, nó không hề dễ dàng như là triển khai một cái phần mềm bình thường. Thì ở đây chúng ta coi cái ví dụ là của cái phần mềm mạnh nhất công ty rất là, thành công rồi, nhưng mà họ vẫn thất bại dù chúng ta có đủ tiền và nhân lực. Thì các bạn thấy là không có bảo cho một dự án ERP thành công được, thì hãy xem tại sao họ lại thất bại. Trước hết, một số cái con số về cái dự án này là dự án kéo dài từ năm 2011 đến năm 2018, 7 năm. Và đến năm 2018 thì Lidl quyết định là write off cái dự án này và trị giá của nó là 500 triệu euro nha, 500 triệu euro, nghe cái giá mà hết hồn luôn. Thì theo những cái thông tin mà mình tìm thấy được về cái sự thất bại này và theo phân tích của bản thân mình thì mình thấy hai nguyên nhân chính ở đây. Đó là họ đã thất bại trong cái việc mà giải quyết các cái requirement gaps và thứ hai là họ thiếu sự quyết tâm từ, những người đứng đầu trong công ty. Tất nhiên, để một dự án ERP mà bị thất bại hoàn toàn như cái trường hợp ở đây thì nó sẽ có nhiều cái vấn đề khác chứ không chỉ là một một cái lỗi nào mà có thể làm sụp đổ được nguyên một cái dự án. Thì nó cũng sẽ có 3 cái lỗi kia trong cái trường hợp này nhưng mà nó sẽ nhỏ hơn. Bây giờ mình sẽ nói sơ tại sao mình nghĩ như vậy nha. Thứ nhất, theo các thông tin mà được công khai ha, thì cái nguyên nhân lớn nhất ở đây là do Lidl họ đã đi theo cái hướng là over customization SAP. SAP đã có sẵn một cái model là costing và pricing hiệu quả và được rất là nhiều các cái doanh nghiệp khác sử dụng thành công. Nhưng Lidl lại không muốn thay đổi dù chỉ là một chút thôi cái quy trình và cái cách mình tính cost và price theo cái logic mà SAP hoạt động và họ muốn thay đổi hoàn toàn cái logic đó. Thì dẫn đến cái việc over customization và cuối cùng là khi mà đã làm dự án được 7 năm rồi, họ mới nhận ra là bỏ rất là nhiều tiền ra rồi customize cái hệ thống SAP nhưng mà nó hoạt động không như ý của họ muốn, không như cách mà họ tưởng tượng nó sẽ hoạt động. Thì trong cái vấn đề này, mình nghĩ cái lỗi mà bị thiếu một cái ERP expert trong dự án thì mình nghĩ là họ sẽ chắc chắn là có rất nhiều ERP expert trong cái dự án này tại vì cái giá trị của nó. Nhưng cái vấn đề ở đây có thể là các cái expert này không có cái tiếng nói trong dự án. À, thì nó sẽ dẫn đến cái việc là mình nhận nghĩ đến cái lỗi là họ bị thiếu sự quyết tâm từ ban quản lý. Ở đây có thể là ban quản lý hay những người đứng đầu dự án ở một cái vị trí quá cao, không có đi sâu sát cái dự án và cũng không lắng nghe những cái lời khuyên của ERP expert. Một trong những cái lý do dẫn đến cái việc thiếu quyết tâm này là nó cũng có lý do là timing ở đây. Tại sao các bạn thấy dự án kéo dài đến 7 năm? Và trong vòng 7 năm này thì cái, management board của họ thay đổi rất là nhiều. Thì khi các bạn thấy khi mà có một CEO hay COO mới vào công ty thì cái priority của họ đâu phải là cái dự án nữa, mà họ trước hết là họ phải hiểu công ty hoạt động như thế nào để đảm bảo công ty phải, duy trì được lợi nhuận và những cái mục tiêu đã đề ra trong năm ha. Nên khi mà chúng ta cứ thay đổi người liên tục trong một cái dự án ERP thì chúng ta sẽ bị mất đi cái sự quyết tâm từ dàn lãnh đạo. Và cuối cùng khi mà nói đến cái việc mà đánh giá và lựa chọn ERP thì mình nghĩ là họ cũng chắc chắn là có mắc lỗi ở đây.
Tại vì nếu mà muốn thay đổi hoàn toàn một cái hệ thống ERP thì có nghĩa là mình thấy là cái việc mà lựa chọn ban đầu nó cũng có vấn đề rồi. Sao chúng ta không lựa chọn một cái sản phẩm mà nó gần gần với cái yêu cầu của chúng ta hơn, hoặc là nó dễ tinh chỉnh hơn là phải customize. Thì cái vấn đề này mình nghĩ nó rất là nội bộ ha, thì không thông tin nó không có được public nên mình không nói nhiều được. Nhưng mà mình nghĩ nếu mà trong những cái trường hợp nhỏ hơn, những cái công ty nhỏ hơn thì chắc chắn sẽ có một cái phần mềm nào đó phù hợp với chúng ta hơn là chúng ta lựa một cái phần mềm rồi quyết định thay đổi nó hoàn toàn. Hy vọng chủ đề hôm nay, sẽ giúp các bạn thấy rõ hơn được những cái rắc rối mà chúng ta sẽ gặp trong quá trình triển khai một dự án ERP. Sau khi chúng ta triển khai nó sẽ còn những cái hệ lụy, ta sẽ đi sâu vào trong những cái video tiếp theo. Đó là tất cả mình có cho ngày hôm nay. Có thể liên lạc với mình qua địa chỉ email và profile LinkedIn trên hình. Xin chào.